7,1 cm nha các bạn. Chào mừng các bạn đã trở lại với kênh của mình. Thì trước đây mình đã có làm một cái video thử chế một cái động cơ bằng cách ghép hai cái motor 180 lại với nhau các bạn. Đây chính là cái video này. Còn ở video ngày hôm nay thì mình sẽ thử chế một cái động cơ mới, cũng là bằng cách ghép mấy cái động cơ lại với nhau luôn. Nhưng ở đây mình sẽ sử dụng ba cái động cơ 370 để mình ghép lại với nhau như thế này. Đấy. Và để làm được cái động cơ này thì mình sẽ cắt bỏ phần trên cùng của hai cái motor này nè các bạn. Đây, mình sẽ cắt ngang đây. Rồi cái này mình cũng sẽ cắt ngang đây. Sau đó mình sẽ ghép nó vô như thế này. Còn về phần trục của motor thì ở đây mình dùng một thanh thép 2mm nha các bạn. Ok, thì bước đầu tiên thì mình sẽ tháo mấy cái phần trục cuộn dây đầu ra khỏi cái motor nha các bạn. Ok, như các bạn thấy ở đây thì mình đã tháo hết trơn ra rồi các bạn. Thì ở bước tiếp theo mình sẽ chế cái phần vỏ cho cái motor nha. Đây, mình sẽ ghép lại như thế này. Thì đối với ba cái vỏ này thì mình sẽ cắt bớt nha các bạn, để cho nó khớp lại với nhau. Như các bạn thấy ở đây thì mình đã cắt được cái motor đầu tiên rồi nè các bạn. Còn ở đây thì cái phần này sẽ là cái phần nằm giữa, thì mình sẽ cắt cái khúc trên này, khúc dưới. Còn đây là cái vỏ motor nằm cuối cùng, thì mình sẽ chỉ cắt cái phần đầu này thôi. Ok các bạn, thì như các bạn thấy ở đây thì mình đã cắt xong những cái phần cần cắt rồi nè. Thì chúng ta sẽ ghép ba cái phần vỏ lại với nhau như thế này. Để kết nối ba cái vỏ này lại với nhau thì mình sẽ hàn chì cho nó dính lại nha. Nhưng trước tiên thì mình sẽ chà nhám những cái phần mà mình sẽ hàn nha các bạn, để cho chì nó sẽ dễ bám lên đây. Thì ở đây mình mới chà nhám xong này các bạn. Thì bây giờ mình sẽ hàn cái phần đầu với phần giữa trước nha. Mình sẽ hàn nó dính lại như thế này. Ok, và sau khi mình hàn được ba cái phần vỏ này lại với nhau thì tiếp theo mình sẽ mài cho nó nhẵn lại nha các bạn.
Ok các bạn, thì ở đây như các bạn thấy mình vừa chà cho mấy cái này nó nhẵn lại bớt nè. Thì ở đây mình chỉ chà sơ sơ thôi các bạn. Chà nhiều quá nó mỏng, nó làm yếu mấy cái kết nối này lắm. Ok, thì như vậy mình đã làm xong cái phần vỏ bên ngoài rồi các bạn. Đấy, nó sẽ trông như thế này. Thì ở bước tiếp theo mình sẽ tháo cái phần dây đồng này ra để chúng ta có thể lấy cái phần lõi kim loại này khỏi cái trục này nha các bạn. Và để tránh mất thời gian thì mình sẽ bỏ qua cái bước này. Thì ở đây mình đã lấy hết những cái miếng kim loại này ra như thế này rồi. Và ở bước tiếp theo thì mình sẽ lấy những cái miếng kim loại này mình lắp vào trong cái trục dài này nha các bạn. Thousand years later. Thì ở đây mình đã lắp được những cái tấm kim loại vào trong cái trục rồi nè. Thì ở bước tiếp theo mình sẽ dùng dây đồng này để mình quấn lại cho cái motor nha. Để xem cái dây đồng này nó bao nhiêu mm nha các bạn. Thì cái này nó đo cũng không có chính xác lắm các bạn. Thì cái dây này độ chừng là 0.7 0.6 mm nha. Mình sẽ dùng cái dây đồng này để quấn vào cái motor. Đây các bạn, thì mình đã quấn được một cái cuộn dây thứ nhất rồi. Thì đối với cuộn thứ hai, thứ ba thì mình cũng sẽ quấn tương tự như thế này. Ok các bạn, thì như các bạn thấy ở đây thì mình đã hoàn thành xong được cái phần vỏ cùng với đó là cái phần cuộn dây ở bên trong rồi. Bây giờ mình sẽ lắp lại nha. Thì đây các bạn, như vậy là mình đã hoàn thành được cái động cơ này rồi. Để mình đo xem nó dài bao nhiêu cm nha. 7,1 cm nha các bạn. Thì như thế này nhìn khá là xấu nên mình sẽ dán cái giấy đề can này lên cho nó đẹp nha các bạn. Rồi, dán lên đây. Đây mọi người. Ok mọi người, thì ở đây để test cái động cơ này thì mình sẽ sử dụng một cái ESC nguồn pin 2S nha các bạn. Ở đây thì mình sẽ thử với cái cánh quạt này trước. Bây giờ mình sẽ thử nha. Đây. Khá là mạnh luôn các bạn. Yeah. Không sao, Chúa phù hộ em nha. Đấy, chơi ngu rồi các bạn ơi. Hên là nó không có bị đứt cái tay. Bây giờ mình sẽ lắp cái chân vịt vào đây, mình thử cho các bạn xem. Ok các bạn, thì hiện giờ mình đang có mặt trong nhà tắm nha. Bây giờ mình sẽ test cái động cơ này với cái chân vịt nha. Đấy, rất là mạnh luôn nha các bạn.
Ok các bạn, như vậy là mình đã chế tạo thành công được cái động cơ từ 3 cái motor 370 ghép lại nha các bạn. Thì như các bạn thấy lúc nãy thì cái động cơ này nó hoạt động cực kỳ mạnh luôn. Khi mà thử cái động cơ này với cái phần cánh quạt thì mình thấy nó cũng bình thường thôi các bạn. Nhưng mà đối với cái chân vịt thì mình thấy nó cực kỳ mạnh luôn nha. Tuy là nó không có quay nhanh nhưng mà nó mạnh nha các bạn. Cái lực nó quay rất là mạnh luôn. Thì đây là cái động cơ X3 370 nha các bạn. Rồi, ok, nếu như các bạn thích cái video này thì hãy để lại một like, một bình luận, một đăng ký kênh để ủng hộ cho mình nha. Thì bạn nào muốn mình làm gì tiếp theo đối với cái động cơ này thì comment ở phía bên dưới nha. Như là độ xe, gắn vào thuyền, vân vân và may. Thì bây giờ mình sẽ kết thúc video tại đây. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video này và hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo nha. Bye bye.